trong tay bước dạo trên con đường ngập đầy nắng hoa. Ta đi bên nhau bước trên chiếc cầu quay quay, con tim hoa nhịp vui ca bên em cuộc đời thăng hoa em cùng anh. Nhịp sống sôi động đang lên, ta vui cuộc đời bên nhau. Tay trong tay bước dạo trên con đường biển nhớ xôn xao. Biển hát anh nghe vang lời em hát vô về anh. Dẫn chờ dòng gió ôi mây say Đà Nẵng bây giờ, cho ta yêu thương thêm từ những phút bất ngờ. nghe gió hát sông Hà, Đường rộng nơi đây nhịp đời sinh sôi xây từng con phố. kìa dáng ngủ hành sơn. Mây say Đà Nẵng diệu kỳ, đi đâu xa ai ơi lòng vẫn nhớ quay về. Cùng chiến tích oai hùng, Một đời thơ ngây ngày nào qua đây thương hồi nỗi nhớ. Nơi đây ngôi nhà hạnh phúc, nơi đây mái ấm gia đình. thành phố bên yêu ơi, thành phố đầy sức sống đang vươn lên, thành phố đang vươn lên. Chạy vào trong tôi tình yêu đã nặng, thành phố bây giờ đẹp ngỡ mơ. Mảnh đất con người tấm lòng rộng mở, ấm áp đời đẹp những trang thơ. Chạy vào trong tôi tình yêu đã nặng, xanh biển xanh trời xanh những hàng cây. Đà Nẵng cho tôi bao nhiêu câu hát, Đà Nẵng cho tôi bao nhiêu nét nhạc, cho tôi tình yêu, cho tôi tình yêu Đà Nẵng.
đâu cũng về. Đà Nẵng ơi, dù ai đi xa đâu cũng về. Đầy sức sống, thành phố quê hương tôi hôm nay căng đầy sức sống. Nhịp sống mới, Đà Nẵng quê hương tôi đang vang lên nhịp sống mới. Hạnh phúc tới, Đà Nẵng hôm nay chung tay xây thêm hạnh phúc mới. Đà Nẵng tôi yêu, Đà Nẵng tôi yêu, Đà Nẵng tôi yêu, Đà Nẵng tôi yêu. Xin chúc mừng đội pháo hoa Đà Nẵng Việt Nam đã có một phần trình diễn vô cùng ấn tượng. Thank you and congratulations to Da Nang Vietnam Fireworks team for the incredible performance.
Kính thưa quý vị, năm 2019, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng đã tạo nên một cột mốc tự hào khi đã đón gần 1 triệu lượt khách đến với Đà Nẵng chỉ trong quãng thời gian đó là hơn 1 tháng. Năm 2023, DIFF tiếp tục là một trong những hoạt động trọng tâm của chương trình kích cầu du lịch Tận hưởng Đà Nẵng, Enjoy Đà Nẵng 2023 kết hợp với chiến dịch Wow Việt Nam với mục tiêu làm đẹp những vùng đất, góp phần đưa Việt Nam trở thành điểm đến du lịch hấp dẫn của thế giới. Và đến với Đà Nẵng vào mùa hè này, chúng ta có thể trải nghiệm rất nhiều hoạt động thú vị diễn ra khắp thành phố. Và du khách còn có thể trải nghiệm những hoạt động vô cùng là mới mẻ và sáng tạo với chuỗi lễ hội tại Sun World Banana Hills với phần trình diễn đặc sắc của các nghệ sĩ đến từ 20 quốc gia trên thế giới cùng nhiều hoạt động hấp dẫn trong năm 2023. Ladies and gentlemen, Da Nang International Fireworks Festival 2019 achieved a proud milestone, attracting nearly 1 million visitors to this vibrant city in just over a month. As we continue into 2023, DIFF remains a key highlight of the Enjoy Da Nang 2023 tourism campaign in collaboration with the Wow Vietnam initiative, aimed at showcasing the beauty of Vietnam as captivating global travel destination. This summer, alongside the diverse array of enriching activities throughout the city, tourists can indulge in the extraordinary festival series at Sun World Banana Hills, featuring exceptional artists from 20 countries worldwide and a host of thrilling events throughout the year. Và bên cạnh đó, chúng tôi hy vọng rằng với những du khách đến với lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2023 cũng sẽ dành thời gian để khám phá thêm nhiều điểm đến hấp dẫn khác của giải đất hình chữ S, chứng kiến sự phục hồi ngoạn mục của một quốc gia sau đại dịch. Moreover, we encourage all of you to seize this opportunity to explore the other captivating destinations within the magnificent S-shaped land of Vietnam, witnessing the remarkable resurgence of a nation after the global pandemic. Và ngay lúc này, xin mời quý vị hãy cùng với chúng tôi dạo quanh một vòng Việt Nam để cùng nhau cảm nhận vẻ đẹp của những vùng đất, sự thân thiện, mến khách của con người Việt Nam. And now let us embark on a virtual journey across Vietnam, immersing ourselves in the breathtaking landscapes and experiencing the genuine warmth and hospitality of the Vietnamese people. Thân trẻ bao ký ức xót xa hơi mẹ, ai đã du ngủ những dòng sông cùng êm ái chạy về hướng đông, còn đã vẽ hình hài quê hương qua những khúc hát ru của mẹ, còn bao nhiêu lời ru con vẫn chưa được nghe. Việt Nam quê hương ta đẹp lắm, mặc lửa khói dày xeo tháng năm. Người Việt Nam da nâu mắt đen, thảo thơm bất khuất như cành sen. Việt Nam ơi quê hương ta ơi, biển lúa chín vàng thơm ngát trời. Vòng tiếng ai hò vì nhớ con đò ái. Dậy với tôi nào, dạo với tôi nào, dạo khắp một vòng Việt Nam. Nhìn non sông trời vẫn đất vỡ, cùng với tôi nào, dạo với tôi nào, dạo khắp một vòng Việt Nam. Come with me, we travel around Việt Nam.
lửa khói rời reo tháng năm. Người Việt Nam ra đâu mắt đến, thao thơm bất khuất như cành sen. Việt Nam ơi quê hương ta ơi, biển lúa chín vàng thơm ngát trời. Vòng tiếng ai hò vì nhớ con đò ái. Dậy với tôi nào, dạo với tôi nào, dạo khắp một vòng Việt Nam. Nhìn non sông trời vẫn đất vỡ. Cùng với tôi nào, dạo với tôi nào, dạo khắp một vòng Việt Nam. Come with me, we travel around Việt Nam. Dậy với tôi nào, dạo với tôi nào, dạo khắp một vòng Việt Nam. Nhìn non sông trời vẫn đất vỡ. Cùng với tôi nào, dạo với tôi nào, dạo khắp một vòng Việt Nam. Come with me, we travel around Việt Nam. Dậy với tôi nào, dạo với tôi nào, dạo khắp một vòng Việt Nam. Nhìn non sông trời vẫn đất vỡ. Cùng với tôi nào, dạo với tôi nào, dạo khắp một vòng Việt Nam. Come with me, we travel around Việt Nam. Come with me, we travel around Việt Nam. Xin cảm ơn ca sĩ Tùng Dương, Vũ đoàn Mai Trắng với một ca khúc đã khơi gợi nên trong mỗi chúng ta những xúc cảm niềm tự hào về quê hương đất nước Việt Nam. Xin cảm ơn các nghệ sĩ. Thank you so much, singer Tung Dương and Mai Chang Dance Group for their performance, evoking a sense of pride of our homeland, Vietnam. Kính thưa quý vị, trên sân khấu của lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2023 có dáng dấp của những cây tre, của những tà áo dài và nón lá. Những hình ảnh thân thương đã trở thành biểu tượng để người Việt Nam đi đâu cũng nhớ về, để tạo nên những dấu ấn đậm nét đối với du khách mỗi khi ghé thăm đất nước Việt Nam. Ladies and gentlemen, on the stage of DIFF 2023 tonight, we see the presence of bamboo trees, traditional outside dresses, and conical hats, enduring symbols that instantly remind every Vietnamese of their roots and leave a lasting impression on visitors to Vietnam. Kính thưa quý vị, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2023 không chỉ là lời chào mừng để gửi tới bạn bè Nam Châu, mà còn là nơi tôn vinh những giá trị toàn cầu, hòa bình, tình yêu, khát vọng chinh phục những ước mơ. Và đó cũng là điều quý vị có thể cảm nhận được khi theo dõi 5 đêm thi với 5 chủ đề ý nghĩa tại DIFF 2023. Và ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng chờ đợi tiết mục đặc sắc tiếp theo. Ladies and gentlemen, the Da Nang International Fireworks Festival 2023 is not only a warm welcome to friends from all corners of the world, but also a celebration of global values, peace, love, and the aspiration to pursue our dreams. These sentiments will resonate throughout the 5 enchanting evenings featuring the meaningful themes of DIFF 2023. Hãy cùng thưởng thức ca khúc I Dreamed a Dream, tôi mơ một giấc mơ, từ vở nhạc kịch Les Miserables, một trong những vở nhạc kịch kinh điển nhất mọi thời đại. And now please enjoy on the stage the song I Dreamed a Dream from Les Miserables, one of the greatest musicals of all time.